Ok, ở bài học này thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách là sử dụng cái hiệu ứng đường line xuất hiện dần như thế này ở trên Google Earth nhé. Đây chính là hiệu ứng này sẽ như thế này. Ok, đầu tiên ở trên Google mọi người xuất cho mình hai cái video ở dạng như thế này. Đầu tiên video ở một cái dạng thô, nó không có gì cả, được chưa? Video ở dạng thô nó như này, không có một cái gì cả, thì ở đây mình đã xuất ra rồi. Và thứ hai nữa là một video ở dạng ấy, thứ hai nữa là một cái video ở cái dạng mà có đường line xuất hiện như thế này, thì mọi người xuất ra hai video để giúp mình, được chưa? Đó, mọi người xuất ra hai video đi, một video như thế này và một video gốc không có gì cả. Ok, ở đây thì mình đã xuất ra hai video rồi. Đây, ở đây thì mình đã xuất ra hai video nó như thế này rồi. Đó, một video ở dạng như này và một video ở dạng gốc. Ok, đó, một video này các bạn xuất trên Google Earth thì những cái này mình đã hướng dẫn rồi. Sau đó các bạn khởi động AI lên, After Effects. Đây, để trong giao diện của AI thì mọi người import hai cái file vừa tạo ra vào, hai cái file vào. Ok, V1 lẫn V2. Ok, sau đó ok rồi mình sau đó mình kéo hai cái này xuống. Ok, ta sẽ có được cái giao diện nó như này nha các bạn. Đây, các bạn nhớ giúp mình. Đây thì do mình đặt communication thì các bạn phải đặt vào đây cho mình nhé. Ví dụ như ở đây thành sửa thời gian đi, thì lúc đây mình mới có được cái khung thời gian nó như này. Bắt đầu mình mới kéo nó lại xuống, được chưa? Ok, ở đây thì mọi người nhấp vào đây thì bắt đầu thời gian mới được full, bởi vì do nãy là mình cài đặt cái com kia ấy, cái com version kia nó không đủ thời gian để chứa, vì vậy mình xóa nó đi. Ok, vâng, và trên AI thì đầu tiên mọi người tắt cái file đi cho mình. Sau đó ở cái lệnh này này, mọi người bắt đầu vẽ cho mình một cái mask pen tool thôi, bằng pen tool thôi. Đây, đây là nó sẽ như thế này. Đây, ở thời gian đầu đây, và bắt đầu mình vẽ mình mới bắt đầu hiện lên như thế này, được chưa? Khi bắt đầu đến đây, đó, bắt đầu nó mới hiện dần ra này. Đó, mọi người chỉ cần vẽ cho mình một cái mask thôi. Chẳng hạn đến đây, mọi người vào cái mask Sape cho mình nhé. Ok, cái Sape này, cái mask này, đến đây đi. Đó, bắt đầu đến đây mọi người sẽ thấy rồi, nó sẽ cái mask này như thế này đi. Xong tiếp theo là mọi người đi tiếp tục đến đây thì cái mask mình sẽ sẽ thay đổi. Mình chỉ cần ấy thôi, mình nhấp nó vào đây này, mình nhấp nó vào đây, sau đó mình quét chọn lấy một cái điểm tâm nào đấy. Đó, khi đấy nó sẽ hiện ra như này. Đấy, đến cái mask thứ hai, đây mọi người có thể thấy nó thành quả luôn này. Đó, khi đó nó sẽ hiện luôn ra. Đấy, nó sẽ hiện ra. Tương tự như vậy, các bạn đến những cái điểm tiếp theo, các bạn thay đổi cái chế độ, các bạn chỉ cần ấn cái mask này nó thay đổi ra được. Ví dụ ở đây mình lựa chọn điểm này, mình kéo nó ra đây. Đấy, mọi người sẽ thấy là cái mask nó sẽ thay đổi. Và khi đấy chẳng hạn đến đây tiếp thì cái Sape mình cần nữa, mình cần nó phải mở rộng ra như thế này, đúng không? Ở đây đi thì bắt đầu đến đây là mình sẽ cần phải mở rộng nó ra như thế này. Đó, khi đấy mình sẽ có một cái hiệu ứng như sau. Đó, mọi người có thể thấy là nó xuất hiện dần, đúng không? Khá là thú vị, đúng không? Tương tự vậy thì bây giờ mọi người
căn chỉnh làm sao cho đến cái thời gian thì mọi người rồi, đây ví dụ đến cái đoạn này mọi người thấy nó cần phải thay đổi thì ở đây mình sẽ di chuyển nó lên đây và mình sẽ di chuyển nó lên đây. Đó, thì làm sao cho cái thời gian xuất hiện đây. Ở đây ví dụ đến đoạn này mình lại cần phải thay đổi nó vào đây chẳng hạn. Rất là đơn giản thôi. Mọi người chỉ cần nó như thế này thôi. Đấy, đến đây. Nếu mà bây giờ đến đây tiếp thì mình sẽ thay đổi cái này. Và mình chỉ cần thay đổi đến đây thôi. Đây, đại loại đến đây mình chỉ cần nó thể hiện như thế này thôi thì mình lại thay đổi. Đây, mục đích rất là đơn giản, nó chỉ có thế thôi. Tiếp theo, đó, mọi người có thể thấy là cái hình tròn nó sẽ thay đổi dần. Đấy, và khi kết thúc nó sẽ đổ bộ đấy. Chẳng hạn đến đây mọi người muốn thay đổi cái Sape này nữa thì mọi người lại chỉnh tiếp, thì cứ mỗi lần mình thay đổi ấy, thì cái Matte Path Sape này nó sẽ thay đổi một lần. Để cho mình luôn luôn đó, mỗi lần mình thay đổi thì cái Matte Path Sape nó sẽ thay đổi một lần. Nó sẽ thành như thế này. Đó, một hình ảnh khá là đẹp đúng không? Và khi đấy mọi người chỉ cần ấn lệnh Ctrl M và xuất cái video này ra để đăng YouTube thôi.